Trong video này, chúng ta sẽ nói với nhau về một loại quả có hạt ở phía bên ngoài giống như thế này. Đây là hạt điều. Hạt điều là một loại hạt rất khó chế biến. Hãy cùng mình đi sâu tìm hiểu quá trình chế biến hạt điều. Và đây có phải là lý do khiến hạt điều có giá trị cao hay không? Điều mà ở Bình Phước này sản xuất ra thì chủ yếu là nhập cho Trung Quốc nhiều. Theo mình sai theo yêu cầu. Cái này có vẻ to hơn. Màu hàng nhỏ thì em sẽ làm hàng nhỏ. Vỏ hạt điều được ép rồi á thì nó ra giống cái này. Đây cái cối máy này rất là to. Đó, thì họ sẽ ép dầu ra đây. Đây là cái dầu hạt điều thô. Sau khi dầu điều mà được hút về rồi, người ta sẽ bơm vào đây và đốt với nhiệt độ rất là cao. Bình Phước cách thành phố Hồ Chí Minh 80 km, là một tỉnh sản xuất, chế biến và xuất khẩu hạt điều lớn nhất Việt Nam và cũng như trên thế giới. Vào tháng 3 là thời gian hạt điều chín và rụng nhiều nhất trong năm. Buổi sáng, người nông dân bắt đầu đi làm. Họ vào những khu vườn có rất là nhiều cây điều. Và ở đây, họ bắt đầu một ngày làm việc mới. Bởi vì cây điều rất cao nên họ cần phải có một cây sào dài có móc và móc vào cái cành cây để rung cho hạt điều rơi xuống. Bởi vì trái điều chín không đều nên họ cần phải rung như thế này. Sau khi quả điều rơi xuống đất thì người công nhân bắt đầu đi nhặt những quả điều. Công việc này cũng rất là khó khăn. Người công nhân họ cần phải ngồi, đứng hoặc là lon khom để nhặt hết những quả điều. Vì hạt điều dính ở trên quả điều rất dai nên họ cần phải dùng tay để tách hạt điều ra khỏi quả điều. Thì cái công việc mà đi nhặt điều này thì rất là cực, chứ không phải dễ đâu. Sau một ngày làm việc, vào buổi chiều, người nông dân bắt đầu chở những bao hạt điều tươi ra những điểm thu mua. Ở trên khu vực này có rất là nhiều điểm thu mua giống như thế này. Khi chở hạt điều tới, họ bỏ lên cân và đổ ra. 38,7. Niềm vui của người nông dân đó là giá thành, giá mua vào càng cao thì số tiền người nông dân nhận được càng nhiều. 38 kg, ký 25.967, cần 1 triệu một ngày. Nhiều đấy, vui không? Vui không? Vui không? Tôi được hôm nay thôi, mai lại được ít à? Hiện tại thì mình đang có mặt ở nơi chỗ người ta đang phơi hạt điều. Sau khi mà người dân bán hạt điều cho các đại lý thì bây giờ các doanh nghiệp lớn sẽ về thu mua và bắt đầu phơi. Phơi này bao nhiêu nắng này? Này thường thì phơi 5 nắng. 5 nắng ha. Thì có phải tính cái độ ẩm hay là nhiệt độ gì không anh? Dạ có. Cái này khô thì nó đạt bao nhiêu độ? 11, 12 độ là được. 11, 12 độ. Dạ. Thế là một ngày thì mấy anh đảo như thế này mấy lần à? Thường thì nếu mà nắng đẹp thì em đổ đảo có 3 lần, rồi xấu thì 4 lần. Sau khi họ phơi từ hạt điều tươi đủ nắng, đủ nhiệt độ, đủ điều kiện thì họ sẽ cho vào bao và cất vào kho. Bây giờ mình xuất khẩu thì một kỳ bao nhiêu tiền à? Xuất khẩu bây giờ cũng chủ yếu tùy theo thị trường. Nếu như mà đi Trung Quốc ạ? Trung Quốc thì giá sẽ tốt hơn, nhưng mà cái sản lượng nó không bằng thị trường châu Âu và thị trường Mỹ. Nếu mà lấy cái giá trung bình của thị trường châu Âu thì châu Mỹ bây giờ nó khoảng là 2,35 đô cho một bao. Bao là một LPS về uy tín của châu Âu. Thì một ký nó khoảng hơn 5 đô. Chắc là tầm 120, 130.
Hạt điều sau khi đã được phơi xong thì họ vận chuyển vào nhà máy để chế biến. Hạt điều sau khi đã được sơ chế và làm sạch thì họ bắt đầu đưa hạt điều vào máy nghiền để bóc tách nhân với vỏ hạt điều. Nhiệm vụ của máy nghiền này là phân loại nhân hạt điều với vỏ hạt điều. Nhân hạt điều thì được phân loại ở trên sàng này. Trong quá trình phân loại nhân hạt điều thì vẫn còn rất là nhiều tạp chất. Sau đó họ sẽ mang ra ngoài và dùng tay để phân loại tạp chất với nhân hạt điều sau. Còn đây là vỏ hạt điều được phân loại ở trên sàng này và sẽ được thổi ra ở phía ngoài. Điều mà ở Bình Phước này sản xuất ra thì chủ yếu là nhập cho Trung Quốc nhiều nhỉ? Trung Quốc thì còn đây, còn châu Âu nhiều nữa. Đi châu Âu nhiều. Trung Quốc nó làm cửa con á. Đi Trung Quốc là hàng đẹp thì đi được Trung Quốc. Đây là giai đoạn mà người công nhân đang phân loại tạp chất với nhân hạt điều. Ở giai đoạn này, người công nhân cần phải nhanh tay và tỉ mỉ để phân loại nhân hạt điều và bỏ đi những tạp chất không cần thiết. Phân loại giai đoạn cuối cùng rồi đúng không? Dạ. Vào đây là nó sạch sẽ lắm rồi đó. Sẽ có những cái hàng hư như thế này sẽ bỏ đi. Có nhiều loại khác nhau đúng không? Dạ. Hạt điều này ăn rất là ngon, rất là bùi. Sau khi người ta chế biến và sàng lọc và lửa rất là kỹ thì họ làm ra những sản phẩm như này và bắt đầu đóng gói theo quy cách, theo vùng size, theo yêu cầu của đối tác. Thì đây những cái bịch nhỏ như này thì sẽ bán ở trong nước. Còn để mà xuất khẩu với số lượng lớn đó, thì họ cần phải đóng với quy cách to hơn và nhiều kích cỡ hơn và nhiều size hơn. Thì trên quý vị các bạn thấy đó, cái này ăn rất là ngon. Đây. Từ một hạt điều ở ngoài vườn và qua một quá trình chế biến rất là nhiều công phu thì bây giờ chúng ta đã có những hạt điều như này và thưởng thức rất là ngon. Đây là một trong những sản phẩm để làm ra được từ hạt điều làm ra kẹo này. Thì thành phần chủ yếu ở trong này là hạt điều. Rồi cái này cũng là từ hạt điều. Các bạn thấy không, thành phần chủ yếu là nó là hạt điều này. Đây hạt điều này là rang muối. Tất cả những sản phẩm này là làm từ hạt điều. Nên số lượng mà xuất khẩu cho các nước khác ở trên thế giới cũng rất là cao. Đây là lúc họ tách hạt điều bằng tay. Phương pháp này tốn rất là nhiều nhân công và thời gian. Ở Bình Phước có rất là nhiều doanh nghiệp cũng chế biến sản xuất hạt điều. Họ lưu trữ hạt điều ở trong kho. Vì hạt điều được lưu trữ ở trong kho một thời gian dài sẽ có những hạt điều bị hư hỏng hoặc hạt điều đang còn tốt. Thì sau đó họ đưa hạt điều lên máy sàng. Máy sàng sẽ tự động phân loại hạt điều và tạp chất. Hạt điều sẽ có kích thước khác nhau, sẽ phân loại ra các bao bì, các túi đựng khác nhau. Trước khi hạt điều được mang xuống bóc tách thì họ cần phải hấp hạt điều ở nhiệt độ rất là cao, từ 100 đến 150 độ C. Mục đích hấp hạt điều là làm cho hạt điều được phồng lên để quá trình bóc tách lấy nhân hạt điều được dễ dàng hơn. Sau khi hạt điều đã được bóc tách
thì họ sẽ mang nhân hạt điều để đi sấy. Mục đích sấy nhân hạt điều là làm chín nhân hạt điều và tạo điều kiện cho lớp vỏ lụa tách khỏi nhân hạt điều. Với mô hình công nghiệp thì việc phân loại nhân hạt điều đã được máy móc tự động hóa. Mình đang có mặt ở đây một xưởng sản xuất hạt điều ở Bình Phước. Thì để sản xuất ra một hạt điều mà có thể xuất khẩu được đó, thì trải qua rất là nhiều khâu và rất là nhiều giai đoạn. Từ hạt điều ở trên cây, chúng ta chế biến, bóc tách lấy nhân hạt điều, thì vỏ hạt điều được xử lý như thế nào? Thì hãy cùng mình đi sâu và tìm hiểu. Đây là lúc anh công nhân này anh đang cào cái vỏ hạt điều xuống để xúc vào trong kia và ép. Thì sau khi mà họ chợ cái vỏ hạt điều về này, đây là cái vỏ hạt điều này, các bạn thấy không? Cái vỏ hạt điều còn nguyên, tức là cái vỏ hạt điều này là được bóc rồi, họ lấy nhân rồi, thì còn cái vỏ, thì cái vỏ này người ta sẽ mang về đây chợ từng xe lớn như thế này này, và bắt đầu sẽ có người công nhân họ cào xuống và sẽ có xe ủi này, xe ủi to này sẽ đẩy lên đây và bắt đầu họ sẽ xúc từ đây để đưa lên đây để họ ép. Đây là những cái máy để ép dầu. Hạt điều từ trên này, từ trên cao và sẽ vào trong cái máy này. Thấy cái cối máy này rất là to. Đó, thì họ sẽ ép dầu ra đây. Đây là cái dầu hạt điều thô đang mới ép xong, nó chảy ra đây. Đó, nó sẽ chảy xong sang bên kia để vào cái bồn chứa. Thì đây là cái máy ép dầu và người ta ép nước ra này, ép nước dầu này. Gồm có cả bạ này nha, cái bạ này chắc là người ta sẽ xúc đi thôi, nhưng chủ yếu là cái nước cái dầu thô này. Đây là cái cối các bạn thấy không? Ở trong cối này xong rồi có cái máy này nghiền, cái máy này rất là to. Ở đây có rất là nhiều dàn máy, rất là nhiều dàn máy nhé. Và cái cối này nó sẽ xoay để nghiền cái vỏ hạt điều và nó sẽ lọc ra cái hạt dầu. Và còn cái bã dầu thì nó sẽ rơi xuống dưới hốc này, rơi xuống cái hốc này thì sẽ có một cái trục này, trục đẩy để đưa ra đây. Và cái vỏ dầu, bã dầu mà ép đó nó ở đây. Thì cái bã dầu này, cái bã vỏ điều này thì người ta sẽ không làm gì nữa. Thì cái bã điều này người ta sẽ đốt đi, chứ không có sự tái sử dụng được nữa. Của cái máy ép dầu, sau khi máy ép dầu, nước dầu nó chạy vào cái luồng bê tông này, cái luồng này thì đây các bạn thấy không, cái mương nước dầu đây, nước dầu còn chạy này. Đó. Thì đây là cái này gọi là dầu thô của hạt điều thôi, thì bắt đầu mới chạy vào những cái bồn chứa này rất là to, rất là sâu. Bắt đầu chạy xuống đây. Và tiếp theo là nó sẽ chạy xuống đây này. Đây là cái bồn chứa dầu thô, các bạn thấy không? Đó. Đây là bồn chứa dầu hạt điều, dầu thô. Thì khi chứa vào đây rồi thì mới bắt đầu sẽ có cái những cái xe lớn, họ sẽ đến đây và hút dầu đi để chở đến nơi cái chỗ nhà máy lọc dầu kế tiếp, để lọc dầu cho nó sạch hơn, bởi vì dầu này là dầu thô còn rất là nhiều tạp chất ở trong này. Đây là dầu mà sau khi họ ép và họ mang đến đây để đổ vào những cái bồn này và người ta sẽ lọc đưa qua kia đốt.
cái dầu điều mà được hút về rồi người ta sẽ bơm vào đây và đốt với nhiệt độ rất là cao. Đây là lọc dầu rất là hôi, lọc dầu điều á. Nhìn vậy thôi cái mùi mình ngửi thấy rất là hôi, rất là sợ. Còn họ đang khi họ nấu xong là họ bơm dầu ra đây này, ra cái bể như này, và sau khi ra cái bể này thì bắt đầu họ lại hút lên những cái bồn chứa như thế này để cho nó nguội. Khi nó nguội thì các xe của các nhà buôn đó, vào đây thì họ mới bắt đầu mua cái dầu này và bắt đầu sơ chế và sản xuất ra các sản thành phẩm khác. Đó, họ phải dùng những cái máy bơm như này nè, những cái máy bơm và những bồn chứa lớn như này để chứa dầu. Cảm ơn tất cả mọi người đã xem video của mình đến giây phút này. Nếu các bạn thấy video của mình hay thì hãy bấm cho mình một like trên video và đừng quên bấm đăng ký kênh, ủng hộ kênh của mình nhé.